không quay cái này chắc anh không bao giờ biết đồng nghiệp ở văn phòng sống kiểu này luôn á. Đùa chứ anh vừa bước vào đã thấy mọi người tụ tập một góc đông nghịt, ai nấy miệng nhóp nhép nhìn phát là biết có cái gì rồi đấy nha. Thôi thì để anh lại gần xem thử cái nào. À há, hóa ra là mọi người đang xử lý hậu kỳ món bắp giò sông khói của anh các vợ à, hỉ hỉ. Cứ tưởng có chuyện gì cơ, mà nhá cái món này là thằng đệ anh nó vừa chụp ảnh xong, mà bây xuống cái là chưa kịp nguội đã bay màu luôn rồi. Công nhận nha, lúc chụp ảnh thì không thấy mống nào, mà cứ đến lúc ăn là không biết từ đâu kéo về đông như hội. Không thiếu một người nào, các vợ thử kiểm chứng giúp anh xem anh nói thế có đúng không nha. Nhưng mà nói thật, anh lại thích cái cảnh này lắm các vợ à. Vì sau mỗi buổi chụp, mọi người lại được thưởng thức mấy món mới, vừa ăn vừa cười nói rôm rả, tự nhiên thấy vui hẳn luôn các vợ à. Thôi giờ các vợ cùng anh nắm qua thành quả hôm nay Hoa, nhìn thôi là cũng thấy chảy nước miếng luôn rồi, chắc là không thèm đâu hẹ hẹ hẹ. À còn nữa, ai có nhu cầu mua bắp giò sông khói thì liên hệ với anh nha.